thành quả, và phía Mỹ mất 2 máy bay B-52. Only 68 and lose only 2 B-52s. Việc ném bom tăng cường 15 phút đã làm cho một số khu vực dân cư bị xóa sạch. Phố Khâm Thiên là một ví dụ. Con số thương vong được công bố là 200 người bị chết và 5.000 người không còn nhà cửa trong khu phố này. Bắc Việt Nam lên tiếng chỉ trích, Mỹ lại nói rằng họ chỉ nhằm vào các mục tiêu quân sự. Chính quyền vạch ra rằng con số dân thường bị thương vong là rất nhẹ so với những trận ném bom trong Đại chiến thế giới thứ hai. Sự kiện Khâm Thiên đã làm tăng thêm sự căm phẫn của dư luận Mỹ. Thời báo New York viết đáng xấu hổ cho chúng ta. Thời báo Los Angeles viết thật là phi lý. The Baltimore Sun finds civilian damage minor compared to the military targets. Không có số lượng bom nào có thể bẻ gãy được ý chí của Hà Nội. Ông là chúng tôi không làm cái thống kê này. Cái là tôi nói thật. Frankly speaking, we did not make any statistics. That is the truth, because it was very difficult to make statistics. What I can tell you is that our human losses were not so great as in other wars. In comparison with other large wars in the world, our losses were relatively light. An evidence of this is that during 30 years of long and hard wars in which the quantity of bombs and shells used were estimated to be several times larger than that of World War II, we Vietnamese continued to live, to fight and work, and our population increased. This shows that our casualties were not great. No amount of bombing could break Hanoi's morale, says analyst Brian Jenkins. The cumulative effect of the bombing could ultimately have reduced North Vietnam to ashes, to rubble. But even amidst that rubble, I believe that the North Vietnamese still would have had the stomach to fight. Day 11. Hanoi's Soviet Ngày thứ 11, máy bay MiG Liên Xô của Hà Nội đã lao vào cuộc không chiến. Pháo phòng không được bắn lên, hàng ngàn tên lửa SAM đã được sử dụng. Okay, turning 281. EW, co-pilot, picking up any signals? Roger, co-pilot, just a normal acquisition signals, no threats at this time. Cho đến bây giờ, hơn 100.000 quả bom được ném xuống Hà Nội và Hải Phòng. 33 phi công đã bị chết và mất tích. Ngày thứ 12, một sự im lặng ngột ngạt. Hanoi tells Nixon and Kissinger that it will resume peace negotiations in Paris within 5 days. Hà Nội nói với Nixon và Kissinger rằng họ sẽ nối lại đàm phán ở Paris trong vòng 5 ngày. Nửa đêm 29 tháng 12, việc ném bom đã được chấm dứt. Trợ lý của Kissinger là ông Vittenloch nói, giữa chừng của cuộc ném bom, chúng tôi nhận được bức điện của Hà Nội nói rằng họ muốn đàm phán lại, và rồi chúng tôi lại quay trở lại và bắt đầu đàm phán vào tháng Giêng. Ở ngay cuộc họp đầu tiên, họ muốn một sự đồng ý. Họ hành động rất nhanh, là chúng tôi đã không tìm được lời giải thích cho việc Việt Nam thay đổi sự lựa chọn của họ, và chúng tôi đã chấm dứt việc ném bom ngay khi Hà Nội muốn đàm phán. Against the fact that it did in fact achieve
the breakthrough, and there's no other explanation for Hanoi changing its attitude. And we stopped it as soon as it was clear that they were willing to negotiate. Việt Nam Bomb là sự đe dọa nghiêm túc cuối cùng của Mỹ đối với Bắc Việt Nam. Đối với cả hai bên, phương kế thời gian là điều lựa chọn cho tất cả. Nhưng kẻ kiệt sức ở vào tình trạng này, cả hai bên đều muốn có một sự giải quyết ngay lập tức. The U.S. now pressures Saigon to accept terms or face a total end to American aid. Military advisor Alexander. Bây giờ nước Mỹ thúc ép Sài Gòn chấp nhận tất cả điều kiện hay là đối phó với sự cắt hoàn toàn viện trợ Mỹ. Dân quân sự Alexander Hayes nói Tổng thống Thiệu phải đứng trước hai sự lựa chọn. Một là chấp nhận các điều kiện, hai là chống lại và chịu cắt hoàn toàn viện trợ của Mỹ. Ông ta thấy sự lựa chọn thứ hai là quá tồi tệ. Tôi đã chấp nhận một cách miễn cưỡng, vì bất cứ lúc nào chúng tôi cũng bị đặt vào tình thế khó xử. Nếu tôi không chấp nhận hiệp định hòa bình để trực tiếp chiến đấu, thì với cái gì kia, chứ vì Mỹ sẽ cắt mọi sự giúp đỡ đối với chúng tôi. Bây giờ Hà Nội, Washington và Sài Gòn đã đồng ý với các điều khoản. Bắc Việt Nam sẽ giữ quân đội của họ ở miền Nam Việt Nam. Đối với Tổng thống Nixon cũng như đối với nước Mỹ, chiến tranh đã kết thúc. Tuyên bố sau đây sẽ được phát cùng một lúc tại Hà Nội và Washington. Vào ngày 23 tháng Giêng năm 1973, hiệp định về kết thúc chiến tranh và lập lại hòa bình ở Việt Nam đã được kết thúc bởi ông Henry Kissinger thay mặt cho nước Mỹ và cố vấn đặc biệt Lê Đức Thọ thay mặt cho nước Việt Nam Dân Chủ Cộng hòa. Hiệp định sẽ được chính thức ký kết bởi đại diện của bốn bên vào ngày 27 tháng Giêng năm 1973 ở Paris. Ngừng bắn cũng sẽ được thực hiện trong cùng một ngày. Ngày 27 tháng Giêng năm 1973, Henry Kissinger và Lê Đức Thọ đã được tặng giải thưởng Nobel về hòa bình. Tuy không chấp nhận, Sài Gòn gọi hiệp định là một thắng lợi của Cộng sản. Bộ trưởng Nguyễn Thiện Hùng nói, tất cả những điều quan trọng nào Cộng sản đã hơn chính quyền Nixon ngay từ lúc đầu, thì cuối cùng họ đã được thỏa mãn. Và điều đó không biện hộ cho sự hy sinh của người Việt Nam cũng như người Mỹ sau 4 năm đàm phán.